Dream Crash Cover 2400 chính hãng là cục đẩy công suất cao cấp, chuyên phục vụ cho các dàn âm thanh karaoke, bar, sân khấu. Hỗ trợ 3 cổng kết nối đầu vào XLR, 3 cổng kết nối đầu ra Speakon. Trọng lượng 20-30kg. Công suất 600W mỗi kênh cho tải 8 ohm, 900W mỗi kênh cho tải 4 ohm, 1500W mỗi kênh cho tải 8 ohm với chế độ cầu quick. Với đất tầm rộng từ 15Hz cho đến 25kHz, tỷ lệ nhiễu tại 1kHz chưa đến 0,035%, trở kháng đầu vào 10 kilo ohm balance.